Bên trong Punk Records, lúc này chỉ còn 1 phút nữa là thông điệp của Vegapunk sẽ được công bố. Tuy nhiên Thánh Mars đã kịp thời tới được chỗ con sen phát sóng, lão từ từ bước tới chỗ nó, hắn cho rằng mọi chuyện sẽ kết thúc ở đây và vận may của Vegapunk đã hết. Thời gian còn lại là 30 giây, Thánh Mars vẫn không vội, lão dành thời gian đó để nhìn ngắm bộ não của Vegapunk. Nó to một cách khủng khiếp và vẫn còn sống, điều này làm Thánh Mars đặt ra câu hỏi. Cái chết có ý nghĩa gì với một thứ như vậy, và liệu ý thức của Vegapunk có tồn tại trong này không? Nghĩ vu vơ xong thì lão râu dài trở lại với con sen phát sóng, lão không vội phá hủy nó mà vẫn đứng đó lắng nghe xem Vegapunk thực sự muốn nói gì. Và dù cho thông điệp chưa được công bố nhưng nó đã gây nên một cơn địa chấn trên toàn thế giới, tiêu biểu là làng Syrup. Dù mới chỉ là 3 thằng nhóc vắt mũi chưa sạch nhưng cứ nằng nặc đòi chị Kaza mua sen truyền tin loại xịn để còn xem mặt tiến sĩ Vegapunk. Tuy nhiên yêu cầu này đã bị từ chối vì con sen đó quá to, thôi thì có sao dùng vậy. Mấy chị em lại quây quần bên con sen cơ bản rồi cùng nhau lắng nghe thông điệp từ lão tiến sĩ ở mỏm núi Twin Capes. Hai ông cháu Crocus và Labun cũng đang rất chăm chú lắng nghe bài phát sóng của Vegapunk. Tương tự là đám lính hải quân bên ngoài bờ biển Egghead, chúng đang theo sát nhất cử nhất động của lão tiến sĩ. Một nơi khác cũng rất đáng chú ý là vùng đất tương lai Bandimore. Nơi này chính là quê hương của Vegapunk và cũng là nơi Franky phát triển bản thân trong 2 năm time skip. Theo lời người dân ở đây thì trong quãng thời gian đó, Franky đã gây ra một sự việc được gọi với cái tên cơn ác mộng ở Bandimore, ở vương quốc Buddy, hay đảo hải tặc Hachinosu và các vùng đất khác. Tất cả mọi người dù là thổ dân, hải tặc hay người thường thì cũng đang dồn hết sự chú ý vào những lời phát biểu sắp tới của tiến sĩ Vegapunk. Tất nhiên là Thánh Mars sẽ không để chuyện đó xảy ra, lão giẫm nát con sen truyền tin để phá hủy buổi phát sóng. Tuy nhiên bất ngờ đã xảy ra khi mà thông điệp vẫn diễn ra như thường. Thánh Mars biết mình đã bị chơi một vố. Lão chuyển sang dạng quái thú rồi bay đi tìm cách phá hủy buổi phát sóng, thế nhưng Punk Records quá rộng lớn, đến cả Thánh Mars cũng không thể tìm nổi con sen truyền tin đó ở đâu, đã vậy lại còn bị mấy lão quái vật kia thúc giục. Sau một lúc thì Thánh Mars buộc phải thừa nhận không thể xử lý được, lão nói rằng tất cả đã bị Vegapunk qua mặt. Hiện tại không có cách nào để dừng phát sóng được, cũng không thể nào xác định được Vegapunk biết được đến đâu và muốn tuyên bố điều gì. Theo lời của George thì Vegapunk muốn tiếp tục lý tưởng của các học giả O'Hara. Tuy nhiên lần này sẽ không giống với câu chuyện của Clover, Vegapunk dự định sẽ kết thúc những gì mà O'Hara khởi xướng. Cả 4 lão quái vật chết đứng người khi nghe điều đó, bọn chúng càng hoảng sợ hơn khi mà tiến sĩ Vegapunk đã chính thức tuyên bố bắt đầu thông điệp của mình. Người dân trên toàn thế giới vô cùng phấn khích vì điều này, Sanji thì không được như vậy. Anh đang vác theo lão tiến sĩ chạy tới chỗ nhóm Bonnie thì hốt hoảng nhận ra có thứ quái vật đang muốn làm hại cô em gái. Kẻ đó chính là Thánh Nut, lão ta muốn xử Bonnie ngay tại đây để cướp lại quyền điều khiển Pacifista. Franky không ngần ngại mà lao ra chắn cho Bonnie. Tuy nhiên Sanji lại bảo thằng bạn né ra để mình thể hiện, chỉ trong chớp mắt, tóc vàng tốc biến tới chặn đứng nhát chém của lão quái vật rồi tiện thể sút cho lão một cú hộc máu mõm. Anh tuyên bố đã là kẻ địch thì già trẻ cũng xử hết. Đáp lại, Thánh Nut biến đổi phần đầu vừa bị thương sang dạng thú rồi tấn công Sanji. Nhìn thì không có vẻ gì là mạnh nhưng lại làm Sanji đau đớn vô cùng. Franky và Bonnie muốn tới giúp nhưng đã bị lão cản lại. Atlas thì đang bận chăm sóc cho Stella. Đúng lúc tình hình nguy cấp thì bộ đôi Cassie và Oimo tới nơi. Họ nhận ra nhóm Franky rồi cùng nhau phối hợp để ghìm con quái vật trước mặt xuống đất. Nhờ đó mà Sanji may mắn thoát ra được. Bonnie thì tận dụng cơ hội này để dứt điểm đối thủ. Cô tưởng tượng ra một tương lai khổng lồ rồi theo đó trở lên vô cùng to lớn, đến mức đám hải quân và cả hai người khổng lồ cạnh đó còn phải sốc. Thánh Nut biến trở lại dạng lai thú và đang khó chịu ra mặt vì chuyện này. Diễn ra song song với trận chiến đó là thông điệp của tiến sĩ Vegapunk. Ông mở đầu bằng một lời thú tội, rằng ông đã phạm phải 2 trọng tội. Lão tiến sĩ tin rằng mình sẽ sớm bị xử lý vì những tội lỗi đã gây ra. Thế nên thông điệp này đã được lập trình để phát đi ngay vào giây phút trái tim ông không còn đập nữa. Toàn thể người dân khi nghe đến đây đều vô cùng sốc vì điều đó có nghĩa là vị tiến sĩ vĩ đại nhất thế giới đã chết ở vương quốc Zerma. Zeus và Caesar Cloud đang rất tức giận vì đối thủ mà họ muốn đánh bại đã không còn nữa. Tên lều báo Morgan thì đang lo cho chén cơm của mình sắp bị đá bay. Tiếp tục với thông điệp của tiến sĩ Vegapunk. Ông nói bản thân muốn làm sáng tỏ một vấn đề và mong mọi người đừng cho rằng những người sẽ xử ông là ác nhân dù cho họ có là ai đi nữa. Ông cũng không có ý định bàn về đúng hay sai vì đến chính ông còn không đủ tư cách để phán xét những điều như vậy. Hơn hết là ông không đủ hiểu biết về người đó. Nghe tới đây thì Saturn như phát điên. Lão muốn phóng thật nhanh tới Labo Phase để phá hủy buổi phát sóng và chẳng thèm quan tâm đến các thành viên bằng mũ rơm. Tuy nhiên khi nhìn thấy Robin ở đó thì lão đã thay đổi ý định. Robin cũng nhận ra Saturn vì năm đó lão cũng có mặt ở O'Hara. Cô nói cho mọi người biết con quái vật này chính là một trong ngũ lão tinh. Mấy đứa nghe xong hoảng hú hồn hú vía. Thấy Saturn bắt đầu tung móng vuốt nhắm vào Robin, cả bọn ai nấy đều dốc toàn bộ sức lực để bảo vệ cho người đồng đội của mình. Ở chỗ tầng thí nghiệm, Thánh Mars đang bay lơ lửng bên ngoài và không biết tiếp theo nên làm gì. Bởi vì có quá nhiều thể sống ở lân cận chỗ này nên lão không thể cảm nhận được đâu mới là sóng não cần tiêu diệt. Thánh Mars hỏi mấy lão còn lại xem có nên phá hủy trạm năng lượng để ngăn buổi phát sóng. Thánh Saturn phản đối kịch liệt vì thiệt hại mà nó gây ra cho hải quân là quá lớn. Thánh Wakiri bổ sung thêm rằng nếu làm thế thì còn phải hy sinh phương tiện duy nhất để tái tạo mẫu hạm. Con mất nét George ở bên trong cũng đang vắt óc suy nghĩ xem Stella giấu con sen truyền tin ở đâu. Trở lại với thông điệp của Vegapunk, ông không chắc mọi người có thể chấp nhận những gì sắp được nghe thấy. Thậm chí một vài người có thể nghĩ ông là một kẻ điên hoặc một tên ngốc.
Dù vậy thì ông cho rằng mình có nghĩa vụ phải nói ra để cảnh tỉnh mọi người nhận thức về vấn đề này. Lão tiến sĩ không vòng vo mà nói thẳng luôn rằng thế giới này sắp sửa chìm xuống đại dương. Thông tin điên rồ này làm ai nấy đều phải há hốc mồm kinh ngạc. Ở trụ sở hải quân tại Tân Thế Giới, cả tòa thành nháo nhác hết cả lên sau khi nghe tiến sĩ Vegapunk nói thế giới sẽ chìm xuống biển. Phần lớn họ đều quá sốc và không tin vào điều này. Chuyện tương tự cũng diễn ra ở một thị trấn xa xôi. Toàn bộ đám đàn ông đều phá lên cười lão tiến vì cho rằng việc ông vừa nói quá hàm hồ. Những người dân ở thành phố nước Water Seven đã quá quen với việc nước dâng cao, tuy nhiên để mà đến mức nhấn chìm thế giới thì bọn họ cũng chưa tưởng nổi viễn cảnh đó. Còn ở hầm ngục Impel Down, Doflamingo đang cười như được mùa vì những biến chuyển dữ dội ngoài thế giới. Hắn hỏi Magellan sẽ làm gì nếu như những lời Vegapunk nói là thật. Đáp lại, vị giám ngục thừa nhận lần nước biển dâng gần đây đã gây ra hỗn loạn ở một số buồng giam. Tuy nhiên đó mới chỉ là 1 mét, còn để nhấn chìm cả thế giới thì ông chịu chưa nghĩ được. Theo tính toán của Dorothy thì nếu nước biển dâng lên thêm 5 mét nữa là hầu hết các khu vực đô thị sẽ tiêu tùng. Hắn bóng gió việc nhân loại sẽ phải leo lên những nơi cao nhất có thể, ở vương quốc đảo người cá. Shirahoshi cùng với mọi người cũng đang chưa thể tin được những gì mình vừa nghe thấy, trở lại đảo trứng. Đến cả đám lính hải quân cũng đang bị lung lay dữ dội lý trí sau khi nghe thông điệp của Vegapunk. Bên dưới hòn đảo, 4 tên trưởng lão đang sôi máu chó yêu cầu Thánh Mars phải xóa sổ toàn bộ các sinh vật sống mà lão cảm nhận được. Hậu quả thì để xử lý sau, con nhỏ Jock cũng đang khẩn trương hết sức để ngăn buổi phát sóng lại, nếu không thì kế hoạch của sẽ hỏng hết. Trong lúc bọn này tìm cách phá hủy thì thông điệp của Vegapunk vẫn đang tiếp tục. Ông dự đoán rằng sau buổi ghi hình này vài ngày, một cơn động đất cực kỳ nguy hiểm sẽ làm rung chuyển cả thế giới. Nghe đến đây Smoothie đứng hình luôn vì vừa hôm nay mới xảy ra một trận động đất như vậy. Chưa hết, Vegapunk còn nói rằng sau thảm họa đó thì mực nước biển trên toàn thế giới sẽ dâng lên 1 mét. Nhiều hòn đảo sẽ không thể định cư được nữa và nhiều bãi biển cũng sẽ chìm xuống đại dương. Người dân ở các nơi mà lão tiến sĩ vừa nói không thể tin nổi là ông ấy có thể dự đoán chính xác như vậy. Thế nhưng việc tiếp theo mới là chấn động nhất. Vegapunk nói nếu như những sự kiện mà ông vừa nói thực sự xảy ra, ông xin mọi người hãy chú ý lắng nghe những gì điều sắp tới, rằng cơn động đất mà ông vừa đề cập gần như không thể nào là một hiện tượng tự nhiên. Đến khúc này thì Saturn đã chính thức phát rồ phát dại, lão điên cuồng tấn công nhóm mũ rơm để còn mau chóng rời khỏi đây, nhưng khổ nỗi éo chúng nổi phát nào. Đã vậy lại còn bị mấy thành viên yếu nhất team đấm cho mềm người, dù rằng những người này không hề có haki nhưng vẫn gây tổn thương khá lớn cho Saturn. Đỉnh điểm của sự phế vật, lão nhện già với danh xưng quyền lực tối cao này buộc phải tìm cách rời đi mà không gây ra nổi một chút sát thương nào đáng kể cho nhóm mũ rơm. Hắn ta phán đoán rằng nhà máy điện có thể là nơi cất giấu con sen truyền tin nên đã chạy thẳng một mạch tới đó. Rất nhanh chóng, Saturn phá hủy hết các bức tường và rồi thành công xâm nhập vào nơi quan trọng nhất trên hòn đảo, nơi chứa mẫu hạm. Bên trong đó, một ngọn lửa màu hồng vẫn luôn cháy không ngừng. Saturn tìm thấy một con sen nằm gần đó. Lão lập tức đập vỡ nó nhưng buổi phát sóng vẫn tiếp diễn. Trở lại với Vegapunk, ông thú nhận bản thân đã quá ngây thơ khi mơ về hòa bình và thịnh vượng. Chính điều đó đã khiến ông hành động để rồi sau này nó trở thành trọng tội thứ nhất của ông. Xuất phát từ việc ông mù quáng vào giấc mơ phát triển một nguồn năng lượng vĩnh cửu, ngoan cố tìm cách đưa thế giới tới một tương lai rực rỡ và lớn lao hơn. Để đến cuối cùng thì ông đã bay tới quá gần mặt trời. Ông hối hận vì khi đó đã quá tự mãn nên không hiểu được thế giới đang hướng đi đâu. Trong lúc lão tiến sĩ phát biểu thì con robot cổ đại vẫn đang di chuyển bất chấp mọi nỗ lực ngăn cản của đám hải quân. Hai vị thuyền trưởng Dory và Brogy đang gặp rắc rối lớn khi mà ngọn lửa đã lan ra khắp khu rừng và bắt kịp họ. Đã vậy lại thêm cả con lợn rừng hung tợn đang đuổi phía sau nữa. Tốc độ của nó rõ ràng là hơn hẳn những người khổng lồ và đã dí sát đít họ. Tình huống này buộc Luffy phải ra tay, mặc cho Brogy can ngăn nhưng anh chàng vẫn muốn thử sức thêm lần nữa. Vẫn là Gear 3 giống như lúc nãy, chỉ khác một chút là lần này ở dạng thần Nika. Luffy tung cú đấm phủ đầy haki vũ trang vào thẳng mặt lão lợn Wakiri. Kết quả là cậu lại thất bại thảm hại và bị lão nướng chính luôn cánh tay đó. Sau lần này ba ông cháu không còn muốn chống đối nữa mà chỉ tập trung vào chạy thật nhanh. Còn ở thánh địa Marijoa, đám thiên long nhân đang chửi bới om sòm lên sau khi nghe thông điệp của tiến sĩ Vegapunk. Đáng nói là chính bọn chúng cũng không hề biết gì về thế kỷ trống. Tiếp tục với buổi phát sóng của Vegapunk, ông muốn mọi người cùng lắng nghe câu chuyện của quá khứ, đặc biệt là vào khoảng 900 đến 800 năm về trước. Đây là quãng thời gian mà mọi người gọi là thế kỷ trống, trùng hợp là tất cả mọi thông tin về nó đã bị xóa đi hoặc có thể là thất lạc. Tuy nhiên vẫn còn một điểm mấu chốt cuối cùng để mở ra chút tàn dư vang vọng từ thời xa xưa ấy. Đó chính là các phiến Poneglyph, chúng được rải rác trên những vùng đất yên bình và tĩnh lặng khắp thế giới. Cổ văn được khắc trên chúng sau khi được giải mã chính là phương thức độc nhất để tìm hiểu về thế kỷ trống. Tuy nhiên, bất cứ nỗ lực tìm cách giải mã nào đều bị coi là việc cấm kỵ đối với chính quyền thế giới. Vậy nên lão tiến sĩ đã bị thôi thúc phạm vào trọng tội thứ hai. Ông đã phản bội lại chính quyền và lao vào nghiên cứu về thời đại cấm kỵ này. May mắn là ông đã được thừa hưởng lại vài văn bản từ một hội các nhà khảo cổ học cử khôi, và việc đó đã giúp ông giải mã được một số lượng các phiến Poneglyph. Ông đã theo đuổi nghiên cứu này hết mức có thể và tuyệt đối không hối tiếc. Xét cho cùng thì lịch sử chính là một câu chuyện kể. Lão tiến sĩ thừa nhận mình chỉ biết được một phần nhỏ của câu chuyện kéo dài cả trăm năm ấy. Ông không muốn lấp đầy những việc còn lại bằng các suy đoán vô căn cứ của mình, thế nên ông sẽ chỉ kể lại sự thật mà bản thân chắc chắn. Bắt đầu về một ngôi sao của lịch sử ra đời 900 năm về trước ở một vương quốc tiên tiến đến mức không tưởng. Cũng giống như thần Thái Dương Nika huyền thoại từ những câu chuyện thần thoại Elbaf. Ông ấy chiến đấu với cơ thể đàn hồi và co giãn, mọi người gọi ông ấy là Joy Boy. Ông là người đầu tiên dong bùm ra khơi, cũng là người đầu tiên được gọi là hải tặc.
ở Wano quốc. Nhờ có con sen truyền tin của Orochi để lại mà Momo cùng với mọi người có thể nghe được thông điệp của tiến sĩ Vegapunk. Cậu ta nói rằng Joy Boy là hải tặc giống như Luffy, còn ở nhà tù ở chi nhánh hải quân G4. Mấy tên hải tặc rác rưởi nhất thế giới đã bị tóm sau khi đóng giả làm băng hải tặc Kid vào trong này rồi, nhưng chúng vẫn chưa chừa cái thói ba hoa trích chòe. Trở lại với thông điệp của Vegapunk, ông nói mình chỉ đọc được vài phiến Poneglyph và những gì được khắc trên chúng chính là thông tin về một cuộc đại chiến khổng lồ. Joy Boy đã chiến đấu chống lại chính phủ thế giới ngày nay, nói chính xác hơn thì đó là tiền thân của chính phủ thế giới. Họ là một phe tạm thời gồm 20 vương quốc liên minh lại với nhau, có thể nói rằng lý do khiến họ làm vậy là do phe của Joy Boy quá mạnh. Và vì không rõ nguyên nhân của cuộc chiến nên lão tiến sĩ gọi nó là cuộc xung đột tư tưởng. Ông nhắc lại việc 900 năm trước đã có một nền văn minh phát triển đến mức không thể tưởng tượng nổi. Những vũ khí tồn tại trong cuộc chiến kéo dài một thế kỷ đó vượt xa khả năng mà khoa học hiện tại có thể tạo ra. Ngay cả ông cũng không thể sao chép nổi, và đó chính là nơi vấn đề xảy ra. Ở một diễn biến khác, sau khi liều mạng vượt qua rào chắn, Edison đang ở trong một nhà máy với cơ thể tổn thương nghiêm trọng. Cậu tới đây để khởi động quá trình tạo mây của nhà máy này. Sau một lúc thì những đám mây mà Edison đánh đổi cả tính mạng để tạo ra đã bay tới chỗ nhóm Nami. Không mất quá nhiều thời gian để mọi người nhận ra việc này, họ nhanh chóng hiểu rằng những đám mây kia chính là cầu nối giúp mình có thể chạm tới biển. Và chắc chắn tác giả của chúng chính là Edison. Ai nấy đều vui mừng phấn khởi sau khi biết cánh cửa thoát hiểm đã được mở ra. Duy chỉ có Lilith là thấy lo lắng cho thằng bạn chí cốt. Cậu ta đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình, tuy nhiên cái giá phải trả cũng lớn không kém.